Chào mừng bạn đến với khóa học về mảng tích chập. Thị giác máy tính là một trong những lĩnh vực đang phát triển nhanh chóng nhờ vào học sâu. Thị giác máy tính học sâu hiện đang giúp xe tự lái xác định vị trí của những chiếc xe khác và người đi bộ xung quanh để tránh va chạm. Nó làm cho việc nhận dạng khuôn mặt hoạt động tốt hơn bao giờ hết. Vì vậy có lẽ một số bạn sẽ sớm, hoặc có lẽ đã có thể mở khóa điện thoại, hoặc thậm chí mở khóa cửa chỉ bằng khuôn mặt của bạn. Và nếu bạn nhìn vào điện thoại di động của mình, tôi khá là bạn có nhiều ứng dụng hiển thị cho bạn hình ảnh đồ ăn, hình ảnh khách sạn, hoặc chỉ là hình ảnh phong cảnh vui nhộn. Và một số công ty xây dựng các ứng dụng đó đang sử dụng học sâu để giúp hiển thị cho bạn những hình ảnh hấp dẫn nhất, đẹp nhất hoặc phù hợp nhất. Và tôi nghĩ học sâu thậm chí còn cho phép tạo ra các loại hình nghệ thuật mới. Vì vậy tôi nghĩ có hai lý do tôi hào hứng với học sâu cho thị giác máy tính, và tại sao tôi nghĩ bạn cũng vậy. Thứ nhất, những tiến bộ nhanh chóng trong thị giác máy tính đang cho phép xây dựng các ứng dụng hoàn toàn mới mà chỉ vài năm trước đây không thể thực hiện được. Và bằng cách học những công cụ này, có lẽ bạn sẽ có thể phát minh ra một số sản phẩm và ứng dụng mới này. Thứ hai, ngay cả khi bạn không xây dựng các hệ thống thị giác máy tính, tôi thấy rằng vì cộng đồng nghiên cứu thị giác máy tính đã rất sáng tạo và rất phát minh trong việc đưa ra các kiến trúc mạng neuron mới và các thuật toán mới. Nó đã thực sự truyền cảm hứng hoặc tạo ra rất nhiều sự thụ phấn chéo vào các lĩnh vực khác. Ví dụ, khi tôi làm việc về nhận dạng giọng nói, đôi khi tôi thực sự lấy cảm hứng từ các ý tưởng từ thị giác máy tính và mượn chúng vào tài liệu về giọng nói. Vì vậy, ngay cả khi bạn không làm việc với thị giác máy tính, tôi hy vọng rằng bạn sẽ thấy một số ý tưởng bạn đã học trong khóa học này hữu ích cho một số thuật toán và kiến trúc của bạn. Vì vậy, chúng ta hãy bắt đầu. Đây là một số ví dụ về các vấn đề thị giác máy tính mà chúng ta sẽ nghiên cứu trong khóa học này. Bạn đã thấy phân loại hình ảnh, đôi khi còn được gọi là nhận dạng hình ảnh. Trong đó bạn có thể lấy đầu vào, chẳng hạn như một hình ảnh 64 x 64, và cố gắng tìm ra đó có phải là một con mèo không. Một ví dụ khác về vấn đề thị giác máy tính là phát hiện đối tượng. Vì vậy, nếu bạn đang chế tạo một chiếc xe tự lái, có lẽ bạn không chỉ cần tìm ra liệu có những chiếc xe khác trong hình ảnh này hay không, mà thay vào đó bạn cần tìm ra vị trí của những chiếc xe khác trong bức ảnh này để xe của bạn có thể tránh chúng. Vì vậy, trong phát hiện đối tượng, thông thường chúng ta không chỉ phải tìm ra những đối tượng khác, chẳng hạn như ô tô, trong bức ảnh, mà còn phải vẽ các hộp xung quanh chúng, hoặc có một cách nào đó khác để nhận ra vị trí của những đối tượng này trong bức ảnh. Và cũng lưu ý trong ví dụ này rằng, có thể có nhiều xe trong cùng một bức ảnh, hoặc ít nhất là mọi chiếc xe trong số chúng trong một khoảng cách nhất định với xe của bạn. Đây là một ví dụ khác, có lẽ thú vị hơn, là chuyển giao phong cách neuron. Giả sử bạn có một bức ảnh và bạn muốn bức ảnh này được vẽ lại theo một phong cách khác. Vì vậy, chuyển giao phong cách neuron, bạn có một hình ảnh nội dung và bạn có một hình ảnh phong cách. Hình ảnh bên phải thực ra là của Picasso, và bạn có thể có một mạng neuron kết hợp chúng lại với nhau để vẽ lại hình ảnh nội dung. Đó là hình ảnh bên trái, nhưng theo phong cách của hình ảnh bên phải, và bạn có được hình ảnh ở dưới cùng. Vì vậy, các album như thế này đang cho phép tạo ra các loại hình nghệ thuật mới, và trong khóa học này, bạn cũng sẽ học cách tự mình làm điều này. Một trong những thách thức của các vấn đề thị giác máy tính là đầu vào có thể trở nên rất lớn. Ví dụ, trong các khóa học trước, bạn đã làm việc với hình ảnh 64 x 64, và như vậy là 64 x 64 x 3, bởi vì có 3 kềnh màu, và nếu bạn nhân nó ra, đó là 12288. Vì vậy, x, các đặc trưng đầu vào, có chiều là 12288, và điều đó không quá tệ. Nhưng 64 x 64 thực ra là một hình ảnh rất nhỏ. Nếu bạn làm việc với những hình ảnh lớn hơn, có thể đây là một hình ảnh 1000 pixel x 1000 pixel, và đó thực ra chỉ là 1 megapixel. Nhưng chiều của các đặc trưng đầu vào sẽ là 1000 x 1000 x 3, bởi vì bạn có 3 kênh RGB, và đó là 3 triệu. Và nếu bạn đang xem cái này trên một màn hình nhỏ hơn, điều này có thể không rõ ràng, nhưng đây thực ra là một hình ảnh 64 x 64 độ phân giải thấp, và đây là một hình ảnh 1000 x 1000 độ phân giải cao. Nhưng nếu bạn có 3 triệu đặc trưng đầu vào, thì điều này có nghĩa là x ở đây sẽ có chiều 3 triệu. Và vì vậy, nếu trong lớp ẩn đầu tiên, có thể bạn chỉ có 1000 đơn vị ẩn, thì tổng số trọng số, đó là ma trận WF1. Nếu bạn sử dụng một mạng kết nối đầy đủ tiêu chuẩn như chúng ta có trong khóa học 1 hoặc 2, ma trận này sẽ là một ma trận có chiều 1000 x 3 triệu. Bởi vì x bây giờ là L x 3 triệu, 3M, tôi đang sử dụng nó để biểu thị 3 triệu.
Và điều này có nghĩa là ma trận ở đây sẽ có 3 tỷ tham số, đó là một con số rất lớn. Và với nhiều tham số như vậy, rất khó để có đủ dữ liệu để ngăn mạng neuron bị quá khớp, và cả các yêu cầu tính toán và yêu cầu bộ nhớ để huấn luyện một mạng neuron với 3 tỷ tham số là không khả thi. Nhưng đối với các ứng dụng thị giác máy tính, bạn không muốn bị mắc kẹt khi chỉ sử dụng những hình ảnh nhỏ bé. Bạn muốn sử dụng hình ảnh lớn. Để làm điều đó, bạn cần triển khai tốt hơn phép toán tích chập. Đây là một trong những khối xây dựng cơ bản của mạng neuron tích chập. Hãy xem điều này có ý nghĩa gì và cách bạn có thể triển khai điều này trong video tiếp theo. Tôi sẽ minh họa phép tích chập bằng ví dụ về phát hiện cảnh.